đường bê tông này cũng to ấy chứ. To chứ, nhưng mà do Đây nước đấy anh, sinh tố đây. bên nào là Sinh tố lúa mạch đây. nó hồi nốn đấy. Một người mà hồi nốn luôn đâu. Đây đây, cái thuyền kia. Vào cái chỗ đây đi, có một cái chỗ siêu thị nào mà ấy nhỉ? Cái hôm em vào cái chỗ siêu thị nào nó có cả quần có cái áo phông thái nó có cái Nào đi lên. Hai cái cây này to này, hai cái cây to rất là đẹp. Cây này cây gì anh biết không? đây bông gòn. Bông gòn. Bông gòn. Nó lộ ra có cái bông. Đúng rồi. Đây nó có cái quả này. Quả. Đây lộ thế. Nó nổ ra cái bông thật. Cái bông gọi là cái bông gòn. Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với ngày thứ 3 trong hành trình lang thang xuyên Việt 9 ngày của mình. Sau một ngày hôm qua, chúng ta đi qua những vùng đất mang trong mình những miền ký ức ở tập 2. Thì hôm nay chúng ta lại lên đường các bạn. Đây mình đang rời khỏi huyện Đắk Rông của Quảng Trị. Và có lẽ sau những câu chuyện về những ký ức sâu lắng ngày hôm qua, thì hôm nay chúng ta lại trở về với hành trình lang thang. Không vội vàng, không nhất thiết phải đi theo những con đường lớn các bạn, và cũng chẳng đặt ra một lịch trình quá chặt chẽ, quá cụ thể làm gì. Bọn mình quyết định rời khỏi Quảng Trị và đi về Huế. Nhưng thay vì đi theo những tuyến đường quen thuộc, thì cả nhóm sẽ chọn một cách khác. Đó là cứ đi về phía biển. Con đường nào có thể đưa chúng ta đi gần biển hơn thì mình sẽ thử đi con đường ấy. Và xin mời các bạn hãy lên xe cùng mình để chúng ta cùng lang thang xem hôm nay con đường đó sẽ đưa chúng ta đi đến đâu, và liệu trên hành trình ấy còn có những bất ngờ thú vị nào đang chờ đợi chúng ta nhé.
những con đường lớn thường đưa chúng ta đi rất nhanh, nhưng đôi khi muốn nhìn thấy một vùng đất thật sự sống như thế nào thì có lẽ phải rời khỏi những tuyến đường huyết mạch đó các bạn. Và trong hành trình này, đi theo đường lớn không phải là sự lựa chọn tối ưu. Và chúng ta bắt đầu rẽ vào những con đường tỉnh, rồi những con đường nhỏ hơn. Đó, các bạn nhìn thấy những con đường rất là thoáng đãng, bình yên, lưu lượng xe rất ít, nhưng hai bên các bạn thấy không? Cánh đồng lúa, làng mạc, những ngôi làng rất là bình yên. Thì đây chính là một trong những cái lựa chọn rất là hợp lý cho những chuyến lang thang thế này các bạn. Những con đường vắng thì sẽ giúp cho người lái xe đỡ bị căng thẳng. Chúng ta đạt được cái trạng thái thong dong đúng nghĩa của một chuyến đi lang thang như thế này. Và để tận hưởng được cái đủ tâm trí để tận hưởng cái chuyến đi, đủ tâm trí để tán gẫu cùng với những người thân thiết trên xe. Đó các bạn nhìn thấy không? Những con đường rất là bình yên ở một vùng quê của Việt Nam. Nó giúp cho chúng ta được trải nghiệm chuyến đi đúng nghĩa, tức là còn đọng lại được cái gì đó, được những cái cảm xúc nhất định khi chúng ta đi qua mỗi một vùng đất, chứ không chỉ đơn giản là những cái căng thẳng của lái xe. Đó. Những con đường nhỏ nối tiếp nhau, chạy giữa những cái đồng ruộng, những cái làng mạc. Đó, thỉnh thoảng có những cái ngôi đình, ngôi đền gì đó. Ở đây rất nhiều các bạn ạ. Hoặc như miền Trung này thì có phong tục xây những nhà thờ họ rất là hoành tráng, và thường là theo ảnh hưởng cái kiến trúc của cung đình Huế, nhìn rất đẹp các bạn. Đây chính là tinh thần như mình đã nói ở ban đầu, là cứ hướng ra biển các bạn. Hãy tìm những con đường không gọi là quen thuộc nhất để chúng ta đi. Mùa này ở Quảng Trị là mùa gió rất lớn, gió Tây các bạn. Nhưng không phải lúc nào cũng nóng, như đợt mình vào đây thì nó không nóng nhưng gió rất mạnh. Đấy, các bạn nhìn cánh đồng bát ngát không? Cái sự gió nó thổi vào cái cỏ bên đường tạo những cái sóng lấp lánh dưới ánh nắng rất đẹp các bạn. Đây là những cái sự bình yên của một vùng quê. Những cái khung cảnh mà nếu như chúng ta đi cao tốc hay quốc lộ sẽ không bao giờ được thưởng thức các bạn. Nó sóng lúa các bạn nhìn thấy sóng lúa. Như ở tập mà trước mình cũng đã nói đến sóng lúa, đúng không? Tập 1 khi mà đi qua cánh đồng lúa Kỳ Phú đấy, cũng rất đẹp, nhưng hôm đấy không có gió nên không có sóng lúa. Nhưng hôm nay ở đây gió rất lớn.
những con đường đi xuyên qua những cánh đồng rất là bình yên các bạn. Thỉnh thoảng có những cái đầm sen. Có thể với nhiều bạn trẻ bây giờ sẽ không hiểu sóng lúa là như thế nào, nhưng thế hệ như bọn mình 7X trở về trước thì tuổi thơ đôi khi là gắn liền với những cánh đồng vào những ngày nghỉ hè. Cho nên là sóng lúa nó là cái hình ảnh mà gắn bó với tuổi thơ các bạn. Nó rất đẹp. Nhìn những cây lúa dập dình trong gió và tạo ra tiếng xào xạc. Và có lẽ điều thú vị nhất khi chúng ta chọn những cung đường nhỏ như thế này chính là chúng ta chẳng bao giờ biết được vài km phía trước sẽ có những cái gì. Đó chính là điều thú vị của những chuyến lang thang road trip khám phá như thế này các bạn.
họ làm sợ cái sợ lụt. Yên bình thế nhà làng quê nhờ. Không sao đâu. Bữa nay là vào tháng 6 thì cuối độ khoảng tầm này là khoảng 20 tháng 6 là gặp được. Làng văn hóa Diên Khánh. Khách du lịch đến đây mà để Ta vào làng du lịch Chắc là cái làng phải có cái làng nghề gì chứ đúng không? Ôi này, lâu lắm mới được nhìn cái cánh đồng nó thẳng cánh cò bay như này. Mà nó phẳng lì. Đúng là những kỷ Xong niệm, rồi trời thì xanh chứ. kỷ niệm tuổi thơ đấy. có đôi con diều sáo nữa. Ngày xưa toàn lang thang ngoài cánh đồng này thôi. Đôi con diều sáo. Không mong có bắt ốc mà nghỉ hè là cứ cầm một khẩu súng cao su xong cứ đi lang thang, có bắn được con mẹ gì đâu nhưng mà cứ đi lang thang thế thôi. cứ cầm đi tới bắn lung tung lang thang lung tung thế thôi chứ còn có bắn được con. Nhưng mà tiếng là đi bắn chim. Đúng rồi, nhưng mà chả bắn được con gì cả. Có. Nhiều khi gặp cao chầu bắn. Đây là chùa này. Ôi bên này có đầm sen này, đầm sen bên tay trái này. Có xin có vào xem tí không? Và rồi mình quyết định rẽ vào con đường nhỏ này để hướng về một vùng nước mênh mông ngay bên tay phải này thôi các bạn. Và hy vọng là sẽ tìm được một bến đò để có thể khám phá vùng nước này. Một vùng nước cũng khá là nổi tiếng các bạn. Chúng ta cùng khám phá nơi này xem.
Vâng, vậy là cũng tìm được một bến đò các bạn. Đây nước đấy anh, sinh tố đây, Bên này là sinh tố lúa mạch đây. nó phôi nốn đấy. Đây đây, cái thuyền kia. Chiều trên phá Tam Giang, anh sớm nhớ em. Sớm biết bơi không? Em phải mặc áo phao. Em bơi nhì nhằng thôi, được khoảng một vài trăm mét thôi. Này, bơi thì được 200 mét. Có nghĩa là có biết bơi là phần đời thế nào. Ăn được quả giáp là đi sướng hết rồi. Thái. Ngoài mình không có này đâu. Đấy, ngoài em mà không có loại nào đi sướng hết. Ngoài em là không có cái loại này. Không có đâu. Mà đi sướng hết. Hôm nào về đi sướng lắm. Hôm nào về phải cho vào cái chỗ. Đấy đi, có một cái chỗ siêu thị nào mà ấy nhỉ? Cái hôm em vào cái chỗ siêu thị nào nó có cả quần bò cái áo phông thái, nó có cái con rồng ở đây này, con cá sấu đây này, nhiều lắm cái đợt. Không, ở cái khu này, ở cái khu đấy cơ. Vâng, vâng, nó có một cái nó có một cái em vào hôm mới đi cùng với đoàn. Vô mà về nhanh nhé. Đấy, Ngồi xuống. cân kiểu cái tá đây thôi chứ hỏi. Nhưng mà nó có những áo phông. Nếu như ở ngoài mình nó gọi là cái đầm. Đầm. Mình cũng không nhận ra mình nữa. Cái đâm nó nhỏ hơn. Phá nó lớn. Khá lớn hơn đấy. Gọi là đầm phá. Nói chung là chỉ phá thôi. Không được cái tích sự gì cả. Xây thì có là khá dễ. Và chiếc thuyền nhỏ rời bến, bỏ lại phía sau những con đường chúng ta vừa đi qua. Trước mắt là phá Tam Giang các bạn ạ. Chúng mình đang trên con thuyền nhỏ với một niềm háo hức được khám phá một đầm phá lớn nhất Đông Nam Á, một địa danh đã từng đi vào thơ ca. Mặt nước trải dài đến tận chân trời, các bạn thấy không? Gió thổi nhẹ nhẹ, nắng phản chiếu trên mặt nước là mình nhớ đến một câu ca dao xưa: nhớ em anh cũng muốn vô, sợ chuông nhà Hồ, sợ phá Tam Giang. Đó là vì ngày xưa phá Tam Giang đã từng là một thủy lộ quan trọng. Và trong khoảnh khắc này, tất cả những câu chuyện, những điểm đến, những cung đường ngày hôm nay dường như tạm gác lại các bạn. Chỉ còn chúng ta, chiếc thuyền nhỏ và vùng nước mênh mông.
Chiếc thuyền đưa chúng tôi sang bờ bên kia. Và điều thú vị của một chuyến đi lang thang là đôi khi bữa trưa cũng đến theo một cách rất tự nhiên. Một bữa ăn không thực sự có trong lịch trình. Về đi làm mà phải điều người mình nên xấu tê đi chứ. Một nhà hàng nằm ngay bên mép nước. Bên mép nước. Anh gọi đi. Bàn ăn nhìn ra phá Tam Giang. Thì đến 8 giờ tối là đến Đắk Lắk là tôi chủ lọ rượu thôi. Đi vừa nhỉ, cái mâm này Đủ mâm 4. Đủ mâm 4. Nói chung là chỗ này tất cả mọi thứ là Giờ là đủ mâm 4. không giống như người ta thắp cho mình đấy. Món này là món gì đây? Món này là món cái gì vậy? Rau muối biển. À, Rau muối biển. Dạ. muối biển đấy hả? Không rau gì? Rau muối à? Dạ, rau muối biển. Không rau gì? Rau muối à? Rau muối tên là muối. Rau mỏi. Rau mỏi à? Dạ, muối biển. Chơi chi tí. Coi như làm nộm đúng không? Ngao ngao chua này đúng không? Ngao xả này. Ngao xả. Từ từ nhé. Nhất là anh em đi khám phá gọi là phá Tam Giang. Hôm nay là ngày sinh nhật của hoa hậu ở trong đoàn. Thế nào lại trùng đúng không? Đấy, trùng lập rất ngẫu nhiên. Chúc sức khỏe, rất là hay ở chỗ là chúc em nha. Mạnh khỏe, tìm được một niềm vui mới. vui vẻ là được, không cần phải tìm. Không cần phải tìm. Nếu mà có duyên thì khác đi khác về. có duyên thì khác đến đúng không? Không có duyên thì sức khỏe mà thôi là được. Bây giờ là cuộc sống là cứ
tự do thoải mái là được rồi. Đấy là sống cho chính mình, đấy là sớm nhất đấy. Dạ. Không đi về cả nhé. Anh ở nhà. Cảm ơn cả nhà. Như một cái sinh nhật cực kỳ đặc biệt. Rất là đặc biệt đúng không? Rất là tình cờ. Mà thế nào tình cờ lại trùng vào cái chuyến đi này? Hoãn đi hoãn lại. Hoãn mấy lần đúng không? Sinh nhật ở mãi trong Huế chứ. Sinh nhật ở nhà lại đơn giản. Nhưng sinh nhật ở mãi trong Huế là trên phá Tam Giang. Mà là với những người bạn mà chưa từng đi như này trước đây em có một cái sinh nhật ở bên Lào, cũng đi công tác ở bên Luông ấy, cũng sinh nhật tình cờ cũng trúng vào tháng 7 như này. Nhưng mà hôm đấy là bận, không thể nào ăn đúng một bát mì tôm để đi làm. Đây cũng là một cái sinh nhật lần thứ hai với em. Rất trân trọng, thử cái xin chúc mừng. Chúng ta thử cái rau gì ạ? muối biển để xem. Ngon. Yeah. Vui. Hôm nay tên là gọi là gì? Nó lại rất Rượu mận máu chó. nó lại rất hợp với cái làng Mận này. hả? Quả mận. Quả mận nhưng mà Quả mận hả? nhưng mà nó là máu chó. À thế à? Ăn không thì không ăn được bởi vì nó chát. Nhưng mà nhìn thoáng thì cái lá nó rất giống kiểu thìa là. Đúng rồi. Tôi thì thấy giống cái lá rau thối ở trên tôi. Nhưng tôi ăn nó không thối. Ăn rất là ngon. Bao nhiêu tiền? Chưa mua đâu, hỏi bao nhiêu tiền? Được bao nhiêu nữa? Sẽ đi là 3 mẹ, 6 tỷ gì? Đến với cô được 3 tỷ. Cái xì dầu mù tạt hầu sống. Anh ấy rút được số em sẽ lấy được 7. Phải 2 à? Thế thì em lấy một nửa cái đấy, còn một nửa này 2 đi. Em làm gì đi? Thôi kệ. Dạ, đơn nhất là chỉ có cái gì lúc đấy. Lại nữa nó chứ. Em 25 rồi á. Có 72 không? Hai lấy mấy cái à? Ăn mù tạt nó sọc, mà ăn mù tạt nó phải sọc nên mới ngon đấy. Ngon, đúng rồi. Không lấy giải nhất cũng được mà. Có 72 đâu. Hồng là được, tươi rói. Phải chọc mới đúng ăn của ta. Hồng là rất tươi. À thế Nhưng mà hồng này không ngọt bằng hồng Quảng Ninh. à? Thế Làm sao làm được? Hồng này không ngọt. Không ngọt bằng hồng Hầu Quảng Ninh như này là cấp. Không có 72. hầu Quảng Ninh nuôi là hầu giống của nó là hầu đại dương ấy. hả? 95. Này mà trúng một phát là lại đi một mạch nữa này. Những món ăn nóng hổi và vài câu chuyện của những người cùng đi. Bữa thôi thế này ăn hết chỗ này là kinh khủng. Sau một buổi sáng rong ruổi, có lẽ chẳng có bữa trưa nào hợp hơn với một chuyến đi hành trình lang thang hơn thế này các bạn. Đúng ở đây là phải dùng máy cola thế như vậy. Vừa chạy êm vừa trông rất hay. Cái vừa rồi bọn ấy là Sóng này. Sau khi ăn uống nghỉ ngơi một chút thì bọn mình lại lên đường. Phía trước vẫn còn Huế các bạn ạ. Nhưng hành trình hôm nay chưa vội kết thúc đâu. Và những con đường nhỏ lại tiếp tục đưa chúng ta đi qua một miền quê khác của Huế. Rời bến đò nhỏ, chúng tôi lại lên xe và tiếp tục đi về phía Huế. Vẫn không có một lịch trình nào quá cụ thể các bạn ạ. Cũng chẳng cố tìm kiếm một điểm nào thật sự nổi tiếng. Chỉ đơn giản là cứ đi thôi. Đi theo những con đường nhỏ và xem con đường hôm nay sẽ đưa chúng ta đến đâu.
liệu phía trước sẽ còn có những khung cảnh nào đang đón chờ chúng ta, và liệu hành trình này chúng ta sẽ còn gặp những điều bất ngờ gì nữa. Vâng, chúng ta vừa đi qua cây cầu phá Tam Giang. Cây cầu Tam Giang thì đúng hơn, bắc qua phá Tam Giang. Cây cầu đưa chúng ta đi qua một vùng rộng lớn của phá Tam Giang. Và có lẽ nếu chỉ nhìn trên bản đồ
Đây đơn giản chỉ là một cây cầu nối hai bờ, nhưng khi thực sự lái xe trên nó, giữa một bên là mặt nước trải rộng đến tận chân trời, một bên là những làng quê nằm thấp thoáng xa xa, cảm giác lại hoàn toàn khác các bạn. Và các bạn nhìn thấy phong cảnh nó cũng rất tuyệt vời. Đó cũng là một trong những điều thú vị nhất của những chuyến hành trình lang thang như thế này các bạn. Những chuyến road trip. Có những cảnh đẹp nếu chỉ tìm kiếm trên bản đồ có thể chúng ta sẽ chẳng bao giờ biết đến. Nhưng khi cứ đi, cứ rẽ, cứ để con đường dẫn mình đi, đôi khi lại gặp những khoảnh khắc đẹp hơn cả những gì mình dự định, hơn cả những gì mình mong đợi các bạn. Rời vùng nước mênh mông của phá Tam Giang, chúng tôi tiếp tục đi về phía Huế các bạn. Nhưng thay vì đi thẳng vào trung tâm thành phố thì bọn mình lại rẽ vào những con đường nhỏ khác dẫn vào một vùng quê khác của xứ Huế, với những đường làng rất đỗi bình yên các bạn. Và ở đó có một cây cầu rất đặc biệt, cầu ngói Thanh Toàn. Bên tay trái của chúng ta trên con đường này là con sông Như Ý, một con sông đào nhân tạo từ thời các chúa Nguyễn
để làm phụ lưu của sông Hương các bạn, vừa dẫn nước tưới tiêu và phân chia lũ cho sông Hương. Dạ không ạ. Sơn là đi trong rồi tìm ra mấy địa điểm này hay nhất. Nhưng mà anh nhìn thấy nó thanh bình không? Thanh bình nó rất là thanh bình. Đây là chủ yếu là nóng phốt, không đi. Để mà đi đây được khoảng 3 km thì này nên phải karaoke đấy, chắc nó thu hút cái dân thành phố về, hoặc là ở vùng này thôi. Nó đặc biệt karaoke là về đây có cả đây mình chủ thuyền đấy, là nó có dịch vụ mà. Tất nhiên đâu nó có, đâu nó có thì đâu này cũng phải có rồi. Rồi đi hát, rồi cho hai đứa nó hát với nhau, mình đi sơn hát với nhau này, đấy sơn đấy. Hai cái cây này to không này, cây to rất là đẹp. Cây này cây gì anh biết không? Đây bông gòn, Bông gòn. Bông gòn. Nó lộ ra có cái bông. Đúng rồi. Đây nó có cái quả này. Quả. Đây lộ thế. Nó nổ ra cái bông thật. Cái bông gọi là cái bông gòn. Cái nên nó yếu lắm, nó dễ. Nhưng mà nó dẻo. Đây. Nó gỗ, nó không phải gỗ chắc. Gỗ kiểu gỗ xốp nữa. Gỗ xốp nhưng mà nó không chắc, nhưng mà bông thôi. Đây. Đây cái này nó chớ ra đấy. Đây hạt chớ ra đấy. Đây. Hạt đây. Đây. Bông gòn. Cây bông thôi. Đây. Nó bay ra nó phát tán xong nó mọc cây khác. Mọc đúng rồi, nó phát tán nó hạt nữa. Giống như đấy. Dùng khắp nơi. Rồi đôi kia đi nhanh thế. Đôi kia đi nhanh thế. Chỗ này nó phải nhiều người để cùng trải nghiệm cái này. Đấy. Cây cầu này không quá đồ sộ các bạn, không quá nổi tiếng theo kiểu những điểm du lịch đông đúc, nhưng lại có một vẻ đẹp rất riêng. Một vẻ đẹp của làng quê Huế, nơi thời gian dường như trôi chậm hơn một chút. Chỗ Hội An nhưng mà người ta đi đây người ta mang theo phong tục tập quán, người ta tự đóng góp, người ta xây dựng mà có sống suối này là có thể tiền tàu là chúng ta đi đến đây, người ta di chuyển đến Cô nước mía dưa chứ anh mày ăn. Dưa làm ngon lắm. Mía ngon lắm, mua em mày. Được chưa đi xin này, uống nước chưa đấy.
Dạ, còn là mấy cái anh này. Được chưa thế? Dạ. Được chưa Là làm ngon lắm. làm mỗi người một quả đi. À, 4 tạ hết. Cái bộ phim đấy không phải đóng ở đây mà đóng Ngồi đấy em đang cầu lên. ngói ở Liên Thị. Thái Thị. Thái Bình hả? Thái Bình. Cũng có cái cầu ngói như này. Nhưng mà cầu ngói bên đây là thực ra là một con mương cái thôi đúng không? đây con mương. Vâng, con mương cái. Ngoài Bắc gọi là con mương cái. Không, để trên cái bộ phim đấy không phải đóng ở đây. Mương Tự Tàu là mà đóng. Đây Thái Thị này. Di tích chùa Cầu này, đây. Xây dựng vào năm 1776 này. Kết cấu bằng gỗ mái ngói kiểu thượng gia hạ kiều. Thường giá là 4 bán. Gồm 7 gian. Gian giữa là thờ bà Trần Trị Đạo. Bà là người làng Thanh Thủy Chánh, vợ của vị quan đầu triều thủ phủ xứ Thuận Hóa. Xứ Thuận Hóa là xứ từ đèo ngang hát vào anh ạ. Đèo ngang hát vào bên miền trong này gọi là xứ Thuận Hóa. Bà đã bỏ tiền ra để xây dựng chiếc cầu này. Cầu ngói Thanh Toàn là một công trình kiến trúc đã được cảnh sát công nhận vào năm 1990. Đấy. Cái này có trở lại hơi vẫn như bản. Gần như nguyên bản đấy, anh nhìn này, gỗ rất là nguyên bản đấy, đúng không? Chắc là nếu có sửa thì chắc là gần như không đáng kể, nhưng mà em nghĩ là nguyên bản đấy. Nhìn mới nhỉ? Mới không? Theo anh thì thế nào? Liệu có khả năng làm mới, bởi vì đây là nguyên gốc hồi đó chưa có xi măng của cái 1776 không làm bằng gỗ hết mà, làm gì có đây chưa hoàn toàn bằng gỗ mà. Cái trụ này bây giờ là bê tông rồi. bê tông này Bê tông hay trụ gỗ? làm gì mới này con bởi vì đây là có bê tông luôn. Bê tông cái trụ cái là bê tông. hồi xưa là bằng gỗ thôi. Hồi xưa là bằng gỗ, nhưng khả năng là cái chân gỗ này nó mục đi, thì là thay bằng bê tông. Đấy, cái tay anh đấy là gỗ này. Nhưng mà đấy là gỗ mới. Gỗ mới cho nên người ta mới sử dụng thì lúc đó mới có sắt niên vào. Chứ nếu thời cũ á là đồng chứ không phải là bằng sắt. Nó bóp cái đầu lại cho nó nứt toát ra. Đỡ xé. Không, bóp sắt nhưng mà phải là thời cũ á thì phải đồng chứ không Tất cả trụ kia bê tông hết. Tức là cũng có trùng tu rồi đúng không? Có trùng tu rồi. Cây cầu nằm sát ngay một khu chợ trung tâm ở vùng này. Nhìn lối kiến trúc thì nó là một ngôi chợ khá lâu rồi.
thành viên của đoàn bị rượu với sóng của phá Tam Giang đánh cho tơi bời. Tả tơi. Rượu đánh thì nhẹ nhàng mà sóng đánh thì vô tư. Ở trên đỉnh núi xuống nên là Chỉ gặp quen sóng. cưỡi ngựa thôi. Chỉ quen cưỡi ngựa, về đây bị sóng nó đánh nhau. Không giống kiểu ngựa phi. Bọn mình ngồi ngay ở đầu cầu, gọi vài quả dừa ngồi hóng gió. Và cũng chẳng biết từ lúc nào cái câu chuyện giữa người lang thang đi đường như mình và người dân bản địa nơi đây bắt đầu trở nên tự nhiên, thân thiết một cách lạ thường. Có lẽ những cuộc trò chuyện vui vẻ như thế này chính là một phần rất đẹp của những chuyến đi các bạn. Chúng ta đến một vùng đất để nhìn ngắm cảnh vật, nhưng đôi khi thứ khiến chúng ta nhớ lâu nhất lại là một con người xa lạ, một câu chuyện rất bình thường, hay chỉ đơn giản là một buổi chiều ngồi dưới gió. Rời vùng quê bình yên, chúng tôi hướng về Huế các bạn. Một ngày lang thang giữa những con đường nhỏ cũng đã dần đi đến những giờ cuối rồi, những giờ cuối cùng của chuyến đi trong ngày hôm nay. Con đường đưa chúng ta đến với cố đô Huế, vùng đất của ẩm thực và thơ ca các bạn. Đi chơi mấy ngày hết tiền vào nhà hàng rồi. Bây giờ mình ăn đạm bạc dân dã này.
Cơm hến. Thưởng thức Bia cho anh ngon không ăn được. thưởng thức những món ăn vùng miền đúng không? Cái này là bánh nậm đúng không? Cái này là bánh bèo chén. Cái gì? Cái này là cái gì đây? Bánh bèo chén. Cái này là hình như là bánh bột ngọt, không phải bánh nậm. Bánh này á? Bánh nậm. Bánh nậm nó như này cơ mà đúng không? Ăn này á? Bánh bèo vâng. Đấy, mỗi người chỉ một cái cốc này thôi là đi về. Tối nay chỉ được thế thôi. Đừng chết là được. Đúng. Được chưa? Nào. Nhảy thế nào. Không thể ngờ được. Ok. Đi đến chúc mừng sinh nhật này. Nào, chúc mừng sinh nhật. Vừa mới tháng trước ăn xong đúng không? Anh không đá. Mấy tháng trước được ăn món Huế xong giờ lại được ăn đúng Bảo không? không biết bao giờ mình quay lại. Rồi, chúc sinh nhật lần nữa. Bữa trưa thì Dạ, cái này. Không, cái này ăn kiểu ăn đấy. Có bánh trong không? Có bánh trong rồi. Đâu đâu. Cái này bên một nước này. Rồi. khoe một gái cho nó lên rồi. Dạ. Vâng, cảm ơn chị. Rồi, cảm ơn. Cảm ơn nhá. Dạ. Thành có gì đây? Cái kia lại đổ ra chén luôn chị. Tổn luôn cả miếng luôn. Không, cả miếng không sắn. Này chơi sắn thế nó không được. Phát luôn. Một phát que lên thìa phát là ăn luôn. Được nhá. Các em xin cái thìa. Bữa tối đoàn mình tìm đến cồn hến. Một ngày đi đường dài kết thúc bằng những món ăn rất Huế, cơm hến và một vài loại bánh dân dã. Những món ăn không cầu kỳ nhưng lại mang theo cái vị rất riêng của vùng đất Cố Đô này các bạn. Và sau một ngày rong ruổi có lẽ chẳng cần gì hơn một bữa cơm ăn ngon và một nhóm bạn ngồi bên nhau. Rất là ngon. Rồi thêm tí ớt. Tí ớt cay cay. Cho vào đây. Em để yên thìa đấy nha. Ok. Hồi trước em vào ăn ở một cái quán khác ở ngay cái đầu cầu lúc nãy mình đi qua ấy, thì nó không ngon, ăn nó không ngon một tí nào luôn. Đúng rồi. Đường mua thì chân lấy chủ bộ chỉ huy đội biên phòng có thể. Ăn nó không được như này. Cả nhà kêu bán rồi. Đấy, tôi đang bảo là chỉ cho cái quán này trước này con ăn. Đúng rồi. Mà đấy cơm hến đúng là chỉ có sang bên cồn hến này ăn là chuẩn. Ăn tối xong thì bọn mình đi bộ lang thang bên bờ sông Hương. Thành phố Huế về đêm lung linh hơn và dường như sống chậm lại. Những ánh đèn phản chiếu xuống mặt nước. Cầu Trường Tiền hiện lên giữa màn đêm. Sau một ngày chạy xe qua những con đường làng, những cánh đồng, những vùng nước mênh mang của phá Tam Giang, giờ đây chúng ta lại đứng giữa lòng thành phố. Một ngày đi qua thật nhiều những cung bậc cảm xúc và cũng thật nhiều những điều bất ngờ, các bạn thấy không?
Rồi chó không? Đây đây. Em thấy cái ngày sau em một lúc quay lại không thấy đâu. Muối quạt bố ngồi với tán chuyện cha kia. À thế à, tôi phải lôi tôi đợi nó lôi đi. À lôi đi. Đi thuê đi. Em bảo vừa tức vừa ức cái thằng taxi. Trong mấy mẹ con em này đi xe máy gửi ở cái chỗ này xong xuống đây luôn. Thằng kia nó thả mình tít thằng kia. Đây à. Đây là cầu lim đấy gì? Đây cầu lim đây. Đây là bằng lim à? Làm bằng gỗ lim. Đây. Làm từ xưa. Cả thả chứ mới có đâu. Có chứ có cả thả. Hôm nay không có gió. Cũng có gió thì Có mát. gió thì mát. Đi hai lần, đi lần thứ ba mà cũng có gió các bác. Cho mình lao vô đây. Cầm lấy xích chiếc xiên đi vừa thẳng đâu vừa thấy cái thuyền này. Mà sau khi lang thang ở bờ sông Hương cũng đến lúc quay trở lại khách sạn, thì chúng tôi chọn một cách rất Huế để trở về khách sạn. Những chiếc xích lô chậm rãi đi qua những con phố đêm các bạn, không vội vã cũng chẳng cần vội gì. Sau một ngày đi qua quá nhiều cung đường thì có lẽ đây là lúc chỉ cần ngồi yên và nhìn thành phố trôi qua trước mắt thôi các bạn. Hồi trước tôi học đây Sơn ạ. Tôi học là 27 Nguyễn Huy này. Học ở ngay đây. Trường đại học tổng hợp mà. Hồi đó gọi là trường đại học tổng hợp, và đây gọi là đại học Huế. Và ngày thứ 3 của hành trình kết thúc bằng một điều hoàn toàn không nằm trong lịch trình các bạn. Cũng bất ngờ một chiếc bánh sinh nhật của một thành viên trong đoàn. Cả nhóm ngồi lại cùng nhau chúc mừng một thành viên trong đoàn. Và có lẽ đó mới là điều đẹp nhất của những chuyến đi cùng bạn bè. Không phải lúc nào cũng là những cảnh đẹp, không phải lúc nào cũng là những địa danh nổi tiếng, mà là những khoảnh khắc rất bình thường như thế này. Nhưng sau này khi chúng ta nhớ lại, chúng ta sẽ nhận ra, hôm đó chúng ta đã từng có những kỷ niệm cùng nhau như thế. Xong lại có cái rèm này nữa. Xong rồi đang ngồi này rồi Chụp mồm lại còn trúng chím còn như thật đấy. Đúng không? Chụp từ góc anh em mình ngồi có phải chỉ có hai đôi này ngồi ở bàn ghế không? Đấy. Thế là thành khủng hoảng truyền thông ngay. Ông Thằng đâu? Ông Sơn đâu? Mà lại chỉ có hai người ngồi. Hai người đây. Không thể tin được nữa rồi. Cái này không thể tin nữa rồi. Đấy cho nên là 100% là chén rồi. Cho nên là hình ảnh trên mạng đôi khi nó không đúng như nó vốn có. Thật giả lẫn lộn. Thật giả lẫn lộn. Vâng, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở hành trình ngày thứ 4 nhé. Trong hành trình 9 ngày lang thang xuyên Việt của mình. Xin chào tạm biệt các bạn.